thì thôi tình nên để làm chi. Em quay mặt đi hững hờ để lại mình anh suy nghĩ. Đã bao nhiêu đêm trằn trọc anh cứ nghĩ mình ích kỷ. Phải chăng thương em thật lòng thì có lẽ là anh sai. Ngày hôm qua em bước đi thật ra là do ai để cho chúng ta bây giờ mãi mãi phải chia hai. Giờ mình anh ngồi tiếc thương ôi sao tình ngang trái. Ngước nhìn lên bầu trời tình yêu khắp muôn nơi. Con tim anh rối bời tâm hồn thì chơi vơi. Có lẽ em đã đến nơi mà em thường mong muốn. Ok, sẽ có lúc em nhìn lại khoảng thời gian mình bên nhau. Sẽ có lúc em nhìn lại chỉ một mình em đau. Sẽ có lúc em quay trở lại anh sẽ nói baby chẳng còn gì cho nhau. Viết hết cảm xúc lên trên trang giấy trắng. Tất cả vị ngọt tình yêu bây giờ là vị đắng. Viết anh cứ viết cho tâm hồn bớt nặng. Em bỏ đi tất cả có lẽ là phải chăng do anh nghèo. Anh không như người ta, anh không có tiền bạc, không vật chất xa hoa nên anh mất tất cả. Nên anh mất tất cả. Cứ hai ba đêm anh lại vì em thức trắng không thể ngủ. Yêu em cho em tất cả nhiêu đó không lẽ vẫn chưa đủ. Hay là do anh ngu để em đi theo người ta. Bây giờ quay mặt lại thì em cứ xem anh như là người lạ. Như thôi đành bỏ qua Nếu em đã muốn như thế anh cũng chẳng làm khó. Cuộc sống em tự lo, danh vọng sẽ tự có, mọi thứ sẽ tự có. Ngày mình chia tay em chẳng cho anh một lý do. Nhưng bây giờ thì đã quá rõ bên nhau. Nhưng mà em có yêu anh đâu. Quen anh chỉ để giết thời gian. Nhưng khi em thấy chán, đến khi nào em nản thì em quăng như món hàng. Mình quen nhau đến giờ chưa đến được 2-3 tháng em lại đòi chia tay. Anh không ngăn cản, em muốn thì cứ đi. Bên anh lúc này cũng chẳng có ích gì. Đừng suy nghĩ vì em không phải người anh yêu. Nói thẳng tiền bạc anh không nhiều nhưng girl theo anh thì không thiếu. Dù anh biết chứ sao sẽ có ngày hôm nay. Khi chúng ta chia tay em sẽ đi bên người ấy. Sẽ nắm đôi tay khác chứ không phải đôi tay này. Vậy thì cứ an lòng vì với anh em đéo còn quan trọng. Đó là luật chơi cuộc sống. Sex xong rồi phê, fuck xong rồi về. Lẫn quẩn cũng chỉ là như thế vì nó là đại gia có tiền. Còn em là fix lúc có tiếng thì hai đứa quen nhau. Anh nghĩ đó cũng chỉ là chuyện đương nhiên. Nhớ lại ngày đó em đã nói với anh em yêu anh nhiều hơn tất cả những gì em có. Anh nghĩ rằng hạnh phúc của anh không một ai có. Nhưng tại sao tất cả bây giờ chỉ là tàn tro. Những tin nhắn em đã gửi anh luôn cất giữ. Cho dù biết đó chỉ là một vài dòng chữ. Em nói rằng anh mãi mãi không được buông xuôi. Dù chuyện gì xảy ra cho đến phút cuối. Em nói dối để giờ đây tất cả chỉ còn là mình tôi. Một mình tôi ôm kỷ niệm giờ đã phai phôi. Chỉ còn biết thả hồn mình theo dòng nước trôi. Mặc kệ cho cuộc đời này mãi cứ trôi nổi. Em không còn bên tôi, thì thôi. Hãy sống vui và hạnh phúc thật nhiều em nhé. Em đang được một người tốt ở bên chợ tre. Hãy để cho cuộc đời em bay cao thật nhẹ. Mặc kệ tôi đêm thức giấc đôi mắt cay xè. Những ngày qua là những ngày đầy kỷ niệm đẹp. Nó sẽ mãi trong lòng anh không bao giờ phai. Cuộc tình này anh không đúng, anh cũng chẳng sai. Anh vẫn nghĩ là chúng ta chưa từng chia hai. Nhưng tận sâu trong lòng mình anh biết chính em đã sai.